Được mệnh danh là đồng hồ Thụy Sĩ cho người châu Á, Ozzy Van mang chú cá nhảy may mắn đến với những người yêu thích cỗ máy thời gian, đặc biệt là dòng đồng hồ Dress Watch. Với lối thiết kế đơn giản nhưng vô cùng tinh tế, sắc sảo đã nhanh chóng lấy lòng giới mộ điệu. Và Ozzy Van OG1929-24AGR-GLT là một trong số đó. Nước mạ vàng hồng sang trọng được đánh bóng kỹ cùng dây da hoa văn cá sấu khỏe khoắn đã mang đến diện mạo ấn tượng cho chiếc đồng hồ. Dưới lớp kính sapphire chống xước cao cấp, các chi tiết mặt số nhỏ gọn nổi bật giữa nền trắng tinh tế vô cùng bắt mắt. Một bên cạnh cỗ máy được khắc chữ Ozzy Van, bên trong chữ có những đường vân sắc sảo nổi bật. Núm vặn khắc hình chú cá nhảy đã khẳng định thêm vẻ đẹp trong từng chi tiết của cỗ máy. Mặt sau thiết kế lộ đáy cho ta thấy được cỗ máy Celita SW200 với 25 chân kính cho tần số dao động 28.800 VPH, kim dây chạy rất mượt mà. Tổng thể thanh lịch, màu sắc sang trọng cùng chất lượng bộ máy hoàn hảo, Ozzy Van cá nhảy luôn là lựa chọn hàng đầu cho người đàn ông hiện đại. Liên hệ với Watch để sở hữu chiếc Ozzy Van OG1929-24AGR-GLT đẳng cấp ngày hôm nay. Xwatch, bảo hiểm cả lỗi người dùng trong 5 năm, đầu tiên tại Việt Nam.